Có những viên đá nằm im lặng suốt hàng triệu năm dưới lòng đất, không ai gọi tên, không ai chú ý, không ai biết đến sự tồn tại của chúng. Chúng không cần được tôn vinh, không cần một ánh đánh bóng nào, không cần một ánh đèn chiếu rọi nào. Thế nhưng chỉ cần khi một khoảnh khắc tình cờ, khi con người cúi xuống nhặt lên, mọi thứ bỗng thay đổi. Không phải viên đá thay đổi, mà là chính ánh nhìn của con người bắt đầu chậm lại. Ngay khoảnh khắc đầu tiên ấy, người ta không nhìn thấy một cục đá vô tri, người ta nhìn thấy chiều sâu, nhìn thấy thời gian, nhìn thấy một phần rất xa xôi của trái đất đang nằm gọn trong lòng bàn tay mình. Và chính giây phút đó, nhiều người hiểu ra rằng đá cạnh tự nhiên không phải là một thú chơi bình thường, mà là một mối duyên. Đá cạnh tự nhiên đẹp, hiếm không nằm ở chỗ nó lấp lánh hay cầu kỳ. Vẻ đẹp của nó đến từ sự nguyên bản, từ những đường vân được tạo ra bởi mưa, gió, nắng, nước, áp lực và chuyển động không ngừng của địa chất kéo dài qua vô vàn thế hệ. Mỗi vết nứt trên đá là một dấu mốc của thời gian, mỗi mảng màu là một ký ức của thiên nhiên. Không có viên đá nào giống viên đá nào, cũng giống như không có hai người giống nhau. Có những lần đầu tiếp xúc với đá cạnh tự nhiên chỉ vì tò mò, họ thấy người khác ngắm đá, sắp đá, nói chuyện về đá với ánh mắt say mê. Ban đầu họ không hiểu một viên đá thì có đáng gì để dành thời gian như vậy. Nhưng rồi tự tay cầm lên một viên đá thật sự có hồn, họ mới cảm nhận được sự khác biệt, không phải bằng lý trí mà bằng cảm xúc. Càng ngắm, người ta càng thấy đá không đứng yên dưới những góc nhìn khách quan khác nhau. Viên đá như thay đổi hình dáng, khi đặt nghiêng nó giống một dãy núi trùng điệp, khi đặt thấp có thể nó sẽ giống một thung lũng sâu hun hút. Khi ánh sáng chiếu ngang, những đường vân bỗng hóa thành mây trôi, thành dòng nước chảy, thành rừng già và vực thẳm. Viên đá không nói nhưng lại khiến người đối diện không ngừng suy nghĩ. Đá cạnh tự nhiên không áp đặt cho người xem một hình ảnh cụ thể, nó mở ra không gian cho trí tưởng tượng. Một người nhìn vào cùng một viên đá sẽ thấy một câu chuyện khác nhau. Người từng sống ở miền núi sẽ thấy núi rừng quen thuộc. Người lớn lên ở bên sông nước, họ sẽ thấy những dòng chảy hiền hòa. Người đang mang trong lòng nhiều suy tư sẽ thấy sự trầm mặc và tĩnh lặng. Chính vì vậy, đá cạnh tự nhiên không dành cho người vội vàng. Người chỉ lướt qua sẽ thấy đá chỉ là một viên đá. Người dừng lại đủ sâu sẽ bắt đầu thấy cảnh, và người thật sự tĩnh tâm sẽ thấy chính mình phản chiếu trong đó. Đã trở thành một tấm gương im lặng, phản ánh nội tâm của một người ngắm nhìn. Có những người chơi đá cạnh tự nhiên suốt nhiều năm mà không cần sở hữu quá nhiều. Họ chỉ giữ lại những viên đá mà mỗi lần nhìn thấy đều cảm nhận được sự kết nối. Họ không tìm đá hoàn hảo bởi họ hiểu rằng vẻ đẹp thật sự nằm ở sự không hoàn hảo. Một vết sứt mẻ không làm viên đá xấu đi. Ngược lại, nó khiến viên đá trở nên chân thật hơn, giống như những dấu vết và cuộc sống để lại trên mỗi con người chúng ta. Trong thế giới hiện đại, nơi mọi thứ đều nhanh và ồn ào, đá cạnh tự nhiên mang đến một nhịp điệu khác, nhịp điệu chậm, nhịp điệu của sự quan sát và lắng nghe. Khi ngồi trước một viên đá cạnh, con người không cần nói nhiều, chỉ cần ngắm nhìn, hít thở và để tâm trí lắng xuống. Đá không giải quyết những vấn đề, nhưng nó giúp con người bình tĩnh hơn đối diện với vấn đề. Có người đặt đá cạnh tự nhiên trong phòng khách, có người đặt trong phòng làm việc, có người đặt ở góc vườn nhỏ. Mỗi vị trí mang một ý nghĩa riêng, nhưng những điểm chung là viên đá luôn hiện diện như một lời nhắc nhở rằng mọi thứ đều cần thời gian để hình thành, để trưởng thành và để được trân trọng. Đá cạnh tự nhiên đẹp, hiếm không phải vì số lượng ít trên thế giới này. Đá ở khắp nơi, nhưng những viên đá thật sự khiến con người dừng lại, thật sự khiến con người muốn sở hữu. Bằng sự trân trọng
thì không nhiều, bởi không ai cũng đủ kiên nhẫn để nhìn thấy vẻ đẹp ẩn sâu bên trong. Người chơi đá lâu năm thường nói rằng họ không chọn đá mà đá họ chọn họ. Có những viên đá nhìn rất đẹp nhưng không mang lại cảm xúc. Có những viên đá nhìn giản dị nhưng càng ngắm càng thấy sâu. Khi đã tìm được một viên đá như vậy thì người ta không còn bận tâm đến giá trị vật chất. Giá trị lớn nhất của viên đá nằm ở cảm giác bình yên mà nó mang lại. Mỗi lần nhìn viên đá ấy, người ta nhớ đến một hành trình của nó, từ sâu trong lòng đất, qua mưa nắng, qua dòng nước, qua những va đập không ngừng nghỉ, để rồi dừng lại ở đây. Trong không gian sống của con người, hành trình ấy cũng giống như hành trình của mỗi cuộc đời chúng ta. Không bằng phẳng, không dễ dàng, nhưng đầy ý nghĩa. Chơi đá cạnh tự nhiên lâu dần không chỉ là thú chơi, mà là một cách sống. Người chơi đá học được cách chậm lại, học được cách quan sát, học được cách trân trọng những điều tưởng như bình thường. Họ hiểu rằng không phải thứ gì lấp lánh cũng là đẹp, và không phải thứ gì im lặng cũng là những vật vô tri, vô giá trị. Đến một lúc nào đó, khi nhìn lại, người chơi đá nhận ra rằng chính mình cũng đang trở nên giống như những viên đá cạnh tự nhiên mà họ yêu quý, không phô trương, không ồn ào, nhưng có chiều sâu, không cần chứng minh, nhưng vẫn đủ sức mạnh, khiến người khác phải dừng lại và lắng nghe. Đó là lý do vì sao đá cạnh tự nhiên đẹp, hiếm, khiến ai cũng muốn sở hữu, không phải để khoe với người khác, mà để giữ lại cho mình một khoảng lặng giữa cuộc sống đầy biến động. Một khoảng lặng đủ sâu để con người nhớ rằng vẻ đẹp bền vững nhất luôn đến từ sự nguyên bản, từ thời gian và sự tĩnh tại trong tâm hồn của mỗi chúng ta.